cả các bạn, Merry Christmas. Chúng ta sẽ cùng đứng lên và chào khán giả tại trung tâm sân khấu. Xin mời Bảo An, xin mời Hoàng Dũng, xin mời tất cả các bạn nhỏ nào. Đúng rồi. Cô mời các bạn hãy cùng thư giãn và cười thật tươi nào. Cười thật tươi để chào khán giả nào. Khán giả đáng yêu của Học viện Piano Thiên Ân ơi, các bạn có thể dành cho các bạn tại sân khấu một tràng pháo tay thật lớn được không?